Quý vị và các bạn thân mến, vài năm trước đây, rất nhiều người biết đến sư Minh Tuệ qua kênh YouTube Nhân Gà Vlog. Hình ảnh sư được quay lại tại một hang đá núi Sạn ở Nha Trang, Quan Sơ. Qua video, sư không thuyết pháp, cũng không tự nói về bản thân mình, mà chỉ trả lời, chia sẻ khi được hỏi một cách rất chân thực về hành trình tu tập của mình. Điều mà mọi người quan tâm chú ý hơn cả là những chia sẻ về việc thực hành trì giới của sư. Và mọi người nhận ra, sư Minh Tuệ đọc nhiều, hiểu rõ về Kinh Nikaya và hành y theo những lời Đức Phật dạy. Từ đó có nhận định rằng đây là một bậc chân tu. Cho đến hôm nay, sư Minh Tuệ được rất nhiều người biết tới. Chúng ta không nên dùng từ nổi tiếng đối với một bậc tu hành và có sức lan tỏa rộng khắp, vượt ra cả biên giới quốc gia. Và nhiều câu chuyện về sư Minh Tuệ trở nên nóng hơn bao giờ hết. Khắp mạng xã hội tràn ngập những video và hình ảnh về ông. Theo đó, rất nhiều ý kiến, quan điểm khác nhau, kính phục, ngưỡng mộ có, chê bai, miệt thị có, muôn nẻo trần ai. Nhưng may thay, những người nghĩ tiêu cực về ông vẫn là thiểu số. Sư Minh Tuệ tu theo pháp khổ hạnh đầu đà. Một số nhìn vào hành trang và y giáo của ông mà phỉ báng, nào là điên khùng, nào là hành sát, thiếu trí tuệ, không theo con đường trung đạo mà Đức Phật khuyến khích. Nhưng những kẻ phỉ báng ông đâu biết rằng sư Minh Tuệ đang thực hành theo đúng chánh pháp. Ông làm theo những lời dạy trong Kinh Nguyên Thủy, đó là từ bỏ gia đình, sống đời phạm hạnh, một lối sống trong sạch thanh tịnh, minh triết, buông xả tất cả, thiểu dục tri túc. Người ta nhầm lẫn khổ hạnh đầu đà là cách tu khổ hạnh trong 6 năm đầu của Đức Phật đi cầu đạo. Cái khổ hạnh ấy là ép sát, hành sát, khiến cho cơ thể phải chịu nhiều đau đớn, có nguồn gốc từ Bà La Môn. Như vậy, khổ hạnh đầu đà nghĩa nào đó là tiền thân của con đường trung đạo và vẫn gần với nó nhất. Nhiều người lại cho rằng tu hành quan trọng ở trí tuệ chứ không phải làm khổ cái thân. Nhưng họ nhầm lẫn giữa trí tuệ thế gian với trí tuệ Phật. Trí tuệ thế gian là khả năng nhận thức của con người, có từ di truyền và học hành, trong khi trí tuệ Phật chỉ được khai mở khi người tu phải biết nghiêm trì giới luật. Có giới mới có định mới sinh tuệ. Cho nên Đức Phật nói, ở đâu có giới hạnh thì ở đó có trí tuệ và ngược lại. Thực hành hạnh đầu đà cốt lõi là để chấm dứt mọi phiền não trần cấu. Vì ở pháp này, giúp hành giả có thể hộ trì các căn, không bị chi phối bởi hoàn cảnh, dần đoạn diệt tham sân si. Đó là lý do vì sao người tu chỉ ăn ngày một bữa, giảm cái tham ăn, ngủ ngồi, giảm cái tham ngủ, vì nằm sẽ dễ ngủ say ly bì. Mặc ba y, thực chất là một bộ, nhu cầu tối thiểu, giảm sự lệ thuộc, tham ái vào y phục. Một số người lại chỉ trích, hạnh đầu đà sao không sống độc cư trong rừng, mà cứ đi lang thang khắp cả nước làm gì? Xin thưa rằng, thời nay tìm rừng ở Việt Nam như thời Đức Phật tại thế là không thể được. Và sư cũng từng có thời gian ẩn tu trên núi Sạn. Vậy tại sao ông quyết định chọn lựa cách đi bộ hành khắp đất nước? Như ông đã trả lời, đó là đi tập học và rèn luyện sức khỏe. Thực ra, nếu hiểu sâu thì ông đang thực hành đúng chánh pháp Như Lai. Vì đi như vậy là cách để ông chánh niệm thân, thọ, tâm, pháp. Vì phải sống trong khổ, biết khổ, chứng nghiệm khổ, thì mới hiểu rõ nguyên nhân của khổ.
khi đó khổ sẽ tự chấm dứt, chứ không phải mong thoát khổ để được lạc. Trên bước đường của sư, nếu ông bị cám dỗ bởi vật chất tiền bạc, sắc đẹp, tức là cái tham dục đã khởi lên, hay ông cảm thấy bị phiền toái khi nhiều người vây quanh, quấy nhiễu, tức là cái sân đã nổi lên. Do đó, nếu chỉ ẩn tu, chưa chắc chế ngự được tâm khi đứng trước những xúc chạm của thế tục. Lại có nhiều kẻ phê phán rằng, ông đi như thế có lợi ích gì cho xã hội? Cả xã hội ai cũng đi như ông ấy thì có gì ăn? Đây là những câu hỏi thiển cận, có tính chất ngụy biện hoặc đề cao quá về bản thân mình. Thế thì hãy tự hỏi mỗi người trong chúng ta đã làm gì cho xã hội? Ai cũng có phần đóng góp cho xã hội, không nhiều thì ít, và những giá trị con người có thể tạo ra không chỉ được định lượng bằng vật chất, mà còn ở tinh thần. Lẽ thường, cái mà ta làm được dễ nhìn thấy là do bản thân và gia đình. Nhưng cái mà sư Minh Tuệ đã và đang làm cho xã hội lớn lao và rõ nét hơn ta rất nhiều. Đó là sư đã giúp nhiều người thấy được hình ảnh của Phật giáo nguyên thủy và bóng dáng tu hành cuộc đời Đức Phật. Sư như một tấm gương chiếu yêu có thể làm lộ ra chân tướng của một số sàm tăng, chuyển khoản tăng, hiển kế tăng, vân vân. Sư đã khiến nhiều người đang mê lạc, tà đạo, thức tỉnh trở về với ánh sáng của chánh pháp. Sư đã khiến nhiều người vẫn giữ được niềm tin vào Phật giáo, và ngay cả những tín đồ tôn giáo khác cũng có cái nhìn thiện cảm và mến mộ đạo Phật. Sư đã khiến nhiều người tự soi xét lại chính mình mà giảm bớt tham sân si trong cuộc sống. Thậm chí, không ít người còn buông bỏ tất cả mà xuất gia theo bước chân của sư. Và nghĩa nào đó, sư đã khiến cho tình người gần gũi hơn, xã hội hòa ái hơn. Vậy, nếu xã hội mà cứ làm được như sư thì tốt biết bao. Khi đó, tôi tin chắc rằng xã hội không chỉ có ăn có mặc, mà còn có một đời sống an lạc hạnh phúc hơn rất nhiều. Nhưng tiếc thay, làm như sư sẽ không được mấy người đâu. Lại có người thắc mắc rằng, sao thầy tu mà xưng con, không xưng thầy với người khác? Thứ nhất là, ông đã chọn con đường buông xả, không còn ràng buộc việc tụ tập ở chùa cũ, cũng như không nhận mình là sư thầy của ai cả, cốt để khỏi ảnh hưởng đến bất cứ ai, và không bị phiền hà về chuyện giấy tờ tu sĩ. Thứ hai là, việc tự xưng thầy của các nhà sư với Phật tử ngày nay chỉ là thói quen trong giao tiếp, không có sự ràng buộc nào. Suy cho cùng, đó là văn hóa ứng xử, tôn ti và quy ước xưng hô trong ngôn ngữ của người Việt. Chứ nếu ở tiếng Anh thì cũng chỉ là ai du, hay tiếng Trung là quơ nị mà thôi. Ở một số cao tăng, họ vẫn xưng bằng tôi hoặc pháp danh khi giảng pháp. Còn sư Minh Tuệ xưng con với tất cả đại chúng. Hiểu sâu hơn, đó là ông đang thực hành phá chấp ngã, tức là ông không quan niệm mình là thầy, bỏ qua cái tôi mà khiêm hạ với mọi người. Rõ ràng đây chính là tinh thần vô ngã. Hiện tại trên bước đường tu, sư đến đâu, dân chúng cũng kéo theo hàng trăm đến hàng ngàn người. Trong đó, không ít YouTuber, TikToker, Facebooker. Điều đó khiến nhiều người lo lắng vì vấn đề an ninh hay sự phiền nhiễu cho việc tu tập của sư. Theo tôi, chúng ta chớ vội mà trách cứ, chửi bới những người làm các kênh mạng xã hội. Hãy nhìn vào mặt tích cực của họ, vì nếu không có họ thì làm sao tạo ra những hiệu ứng tốt đẹp lan tỏa về một bậc chân tu. Và với thời đại này, cũng cần nhìn nhận rằng việc hoằng dương chánh pháp, phổ độ chúng sinh, chia sẻ những điều tốt đẹp sẽ rất hữu hiệu khi có sự hỗ trợ của truyền thông và mạng xã hội.
Nếu không thì làm sao Phật tử ở Việt Nam biết đến những bài giảng của Sư Pháp Hòa hay Tịnh Không và những bậc cao tăng khác nữa. Mặt khác, sự tụ tập của họ cũng là một phép thử để Sư Minh Tuệ thực hành chế ngự tâm. Khi được nhiều người chú ý sùng bái, vái lại, nếu Sư khởi lên cái tâm mình là quan trọng, là trung tâm, là ngôi sao, thì ngay lập tức sự rơi vào ngã chấp, ngã mạn, tức là tâm tham ái cầu danh. Nếu họ vây quanh, khiến Sư không có thời gian nghỉ ngơi, sinh hoạt mà khó chịu nổi giận, tức là tâm sinh đã sinh khởi. Cho nên, những tình huống này là một phép thử cực đại trên bước đường trì giới và chánh niệm. Theo quan sát, dù đi bộ cực khổ đến đâu, nhưng lúc nào trên gương mặt của Sư cũng an nhiên và luôn luôn nở nụ cười. Có lẽ Sư đã đạt đến trạng thái tịch tịnh. Hay nhiều người dân tỏ lòng thương xót cho Sư, xì sụp khóc lóc vì chứng kiến cảnh Sư đầu trần chân đất, dải nắng dầm mưa. Sự rung cảm này có thể hiểu được, nhưng đó là chúng ta lấy suy nghĩ và đôi mắt của người thế tục. Sự lựa chọn con đường khổ hạnh ấy khiến cho Sư cảm thấy được lạc thọ nội tâm, và những trở ngại đó mới giúp Sư đến gần với giác ngộ. Lại có người lo cho Sư vì những tai họa có thể ập đến bởi những thế lực đen tối. Xin cũng đừng lo. Khi đã chọn con đường này thì phải là một bậc đại dũng. Chả phải Sư từng nói, còn cho con sống thì con tu tiếp đó sao? Đây là tinh thần vô quý khi Sư đã thấu triệt vô thường, vô ngã. Điều mà ta nên quan tâm là liệu Sư có thực sự đã đạt được tâm thái đó hay chưa? Nếu đã đạt thì Niết Bàn cũng không còn xa nữa. Vậy tất cả nên hoan hỷ. Tôi đoán rằng tất nhiên đến một giai đoạn nào đó, có thể là sau khi chứng nghiệm khổ, rèn được thân tâm, Sư Minh Tuệ sẽ ẩn tu. Vì để giác ngộ, khi giới hạnh đã đầy đủ, cần phải thiền để nhập định. Chắc chắn những ảnh hưởng của Sư đã khiến cho tiền rơi vào túi một số sàm tăng ít lại. Và cứ cái đà này có khi họ phải bán ô tô, bán đất mà tiêu. Cho nên không lạ gì việc chống phá hãm hại Sư Minh Tuệ đang vào guồng rất mạnh. Họ ban đầu bịa ra chuyện giả tu, và có cả một ekip quay phim dàn dựng. Họ bôi bác tăng y, gọi áo phân lô bán nền, hay gọi chê cái nồi cơm điện là bình bát không chính thống. Nhưng mà họ làm sao hiểu được Sư đã đạt đến cái tâm phá chấp. Sư đâu còn sợ mắc cỡ hay bị quê với mọi người. Và Sư cũng có dùng điện thoại hay biết mạng xã hội nói gì đâu. Khi đã chọn đời sống phạm hạnh, sống xả ly, không gia đình, ngũ nghĩa địa, thì trở ngại lớn nhất là gia đình, người thân, mà Sư còn vượt qua thì có xá gì. Hèn nhất là họ đã chụp mũ cho Sư, gắn cái nhãn tổ chức nước ngoài phản động, dựng lên một ông sư ăn mày để chống phá Phật giáo Việt Nam và phá hoại đất nước. Xin thưa rằng, Phật giáo Việt Nam bị phá hoại bởi những sàm tăng, ma tăng đang được hậu thuẫn và dung túng. Chính họ đã lợi dụng thuyết nhân quả luân hồi để xuyên tạc bịa đặt và hù dọa cho những người u mê, sợ hãi bằng những viễn cảnh ghê rợn ở kiếp sau. Từ đó tiếp tục lợi dụng cúng dường như một phương cách để giải nghiệp báo, cầu phước báo, tăng trưởng công đức. Tiền càng nhiều càng tốt. Người mà có tâm đạo cúng luôn cả nhà cho chùa, dọn đi chỗ khác ở, cứ ở cái chòi nào đó, ở bình thường thôi. Tóm lại là cúng dường và cúng dường. Do đó khi nào các ma tử ma tôn đang trà trộn vào chùa, khoác áo nhà sư mà bị thanh lọc là lúc Phật giáo Việt Nam được chấn hưng. Tất nhiên, khi tán thán về pháp hành của Sư Minh Tuệ,
thì không đồng nghĩa với việc hạ thấp các pháp tu khác ở những bậc chân tu trên đất nước này. Mỗi người một căn cơ, một hạnh nguyện khác nhau, nên không thể ai cũng phải giống nhau. Mỗi cá nhân có mặt ở thế gian này là để hoàn thành một sứ mệnh của riêng mình. Nếu tiêu chuẩn của một người tu là giới hạnh, thì rõ ràng người hành pháp sẽ cao hơn người hiểu pháp. Và thực hành được hạnh đầu đà là một công hạnh lớn, xưa nay không được mấy ai. Vậy tán thán, kính ngưỡng giới hạnh là việc nên làm, nhưng không nên sùng bái suy tôn thánh quá sư Minh Tuệ ngay lúc này, vì điều đó sẽ khiến rơi vào tà kiến ngoại đạo, đi ngược lại với tinh thần Phật giáo. Để thấy rõ được ý nghĩa của việc tu hạnh đầu đà, xin dẫn lại lời Đức Phật khi tán thán hạnh tu của Ngài Ca Diếp. Lành thay Ca Diếp, thầy có nhiều lợi ích, độ người vô lượng, rộng đến tất cả trời người đều được độ. Vì sao? Ca Diếp, nếu hạnh đầu đà này được ở đời, thì pháp của ta cũng sẽ được lâu dài ở đời. Nếu có pháp ở đời, thì thiên đạo tăng thêm, ba đường ác liền giảm. Cũng vậy, thánh tu đà hoàng, tu đà hàm, a na hàm, đạo tam thừa đều còn ở đời. Này các tỳ kheo, hãy học như Ca Diếp tu tập. Ở đời, không ít người tự hỏi cho những gì mà nó gây ra. Thấy tò mò, người đệ tử hỏi lại thầy của mình: Thưa sư phụ, ta đều có thể rời xa ta bất cứ lúc nào. Chúng ta chỉ có thể dựa vào chính bản thân mình, trở nên tham lam, mong muốn người khác luôn giúp đỡ mình. Người dù tốt với mình, nhưng thời gian trôi đi, mọi chuyện đều có thể thay đổi. Ngay như bố mẹ, với tình yêu thương vô điều kiện với chúng ta, cũng chẳng thể nào ăn đời ở kiếp bên ta, che chở, bao bọc cho ta mãi được. Duyên phận hữu hạn, dài ngắn khác nhau. Quý nhân lớn nhất của cuộc đời mỗi người chính là bản thân mình. Qua lòng tham vô bờ bến. Người xưa có câu: vì muốn thích hợp với mọi hoàn cảnh, mọi tâm niệm, mọi căn cơ, nên cùng một việc niệm Phật mà có nhiều phương pháp sai khác nhau. Mỗi phương pháp lại có một tác dụng đặc biệt riêng của nó. Khi niệm Phật, người tu hành nên y theo các phương pháp nêu ra sau đây, chọn lấy một phương pháp nào thích hợp nhất với căn cơ và hoàn cảnh của mình mà hành trì. Nếu tu niệm trong một thời gian mà thấy rằng phương pháp mà mình đã chọn lựa không trấn tĩnh được tâm cảnh vọng động, thì nên bỏ phương pháp đó, chọn lại một phương pháp khác. Lắm lúc chúng ta phải chọn đi chọn lại 5-7 lần mới tìm ra được một phương pháp thật thích hợp. Phương pháp nào trấn định được tâm cảnh, tiêu trừ được mọi vọng niệm, thì đó là phương pháp hay nhất đối với mình. Cũng như đối với thầy thuốc, phương thang nào chữa đúng căn bệnh là phương thang đó hay nhất. Đối với chúng sanh, vọng niệm là căn bệnh, thuốc là danh hiệu Phật. Hễ phương pháp nào trừ được căn bệnh vọng niệm ấy, đó là phương pháp thiện xảo nhất, đừng nên câu nệ. Trong chương trình hôm nay, chúng tôi xin được giải thích rõ từng phương pháp một để hành giả y theo mà hành trì cho phải phép. Lại nên nhớ thêm rằng, trì danh là phương pháp tụng niệm của đường lối tu tịnh độ. Đó là một trọng yếu. Kính mời quý Phật tử và các bạn cùng tham khảo về các phương pháp niệm Phật sau đây. Thứ nhất là niệm cao tiếng. Đem hết cả tinh lực toàn thân dồn vào một câu niệm Phật. Khác nào những tiếng đại hồng chung, những tiếng sư tử rống ác
cả trời đất và cả vũ trụ này. Theo phương pháp này, bị hao hơi rác cổ nhiều, không thể trì niệm lâu được. Tuy nhiên nó có công năng đối trị được bệnh hôn trầm, giải đãi, trừ khử được tạp niệm lăng nhăng. Khi niệm Phật nếu thấy mơ màng, muốn ngủ gục, hoặc thấy tư tưởng bị dao động, hành giả nên mạnh mẽ để khởi tinh thần, cất cao giọng niệm to tiếng, làm trí não thức tỉnh, chánh niệm khôi phục, và sẽ được linh hoạt lại như cũ. Niệm Phật cao tiếng có tác dụng rất lớn lao. Hơn nữa, nó còn làm cho người hai bên nghe rõ tiếng niệm và khiến họ lần lần sanh khởi tâm niệm Phật. Ngày xưa, lúc Ngài Vĩnh Minh Thọ thiền sư niệm Phật tại chóp núi Nam Bình, tỉnh Hàng Châu, những người qua lại dưới chân núi nghe tiếng rang rãng như tiếng nhạc trời đánh giữa hư không, khiến cho ai nấy đều rất thâm cảm. Chính Ngài đã áp dụng phương pháp này làm vậy. Thứ hai là mặc niệm. Lúc niệm, môi miệng chỉ hơi mấp máy, không phát ra tiếng. Người ngoài nhìn vào không biết là đương niệm. Tuy không phát ra tiếng, nhưng 6 chữ Nam Mô A Di Đà Phật đương sáng ngời và rạng rãng trong tâm thức hành giả, vô cùng rõ ràng. Nhờ sự sáng ngời và rạng rãng ấy mà tâm thần định tĩnh, chánh niệm ngưng tụ thành một khối, khiến cho hiệu lực của nó không khác gì hiệu lực của niệm Phật có tiếng. Phương pháp niệm này có tác dụng trong khi nằm nghỉ, khi tắm rửa, lúc bệnh hoạn, lúc phóng uế, hoặc trong khi đang ở hội trường công cộng, hay khi lự thứ tha phương, vân vân. Tóm lại là trong những trường hợp không tiện niệm ra tiếng. Phương pháp thứ ba, niệm kim cang. Niệm thư thả, hòa quảng, tiếng không lớn quá, không nhỏ quá, bất luận là niệm 4 chữ hay 6 chữ. Hành giả vừa niệm vừa lắng tai lại, nghe tiếng niệm của mình, từng chữ một thật rõ ràng. Cứ vừa niệm vừa nghe như thế, trí óc sẽ không bị sao lãng và tâm thần định được. Phương pháp niệm này hiệu lực rất lớn lao, cho nên đem thí dụ với ngọc kim cang. Kim có nghĩa là vàng, thí dụ cho sự cô động cẩn mật. Cang nghĩa là cứng, thí dụ cho sự cứng rắn. Vừa cẩn mật vừa cứng rắn thì ngoại cảnh khó xâm nhập và tạp niệm dễ bị đánh tan. Trong lúc niệm Phật, phương pháp này thường được dùng hơn hết. Với phương pháp này lại có tên là phản văn niệm Phật, có nghĩa là niệm chữ nào trở lại nghe chữ ấy. Chữ ra từ miệng lại trở về lại tai. Phương pháp thứ tư là niệm giác chiếu. Một mặt xưng danh hiệu Phật, một mặt quay tâm trí của mình trở lui soi xét tự tánh. Với phương pháp này, cảnh đối tượng trước mắt đều bị đẩy lùi hết. Chỉ còn một cảm giác linh động trong tâm thôi. Ấy là cảm giác tâm Phật, thân Phật. Cả hai cùng ngưng tụ thành một khối, sáng chói lọi, tròn vành vạnh. Ngoài ra, các cảnh giới bao la trong 10 phương như sơn hà đại địa, nhà cửa khí cụ, nhất nhất thải đều mất tung tích, cho đến thân tứ đại của hành giả cũng không biết lạc mất chỗ nào. Được như vậy thì báo thân tuy chưa xả, mà cảnh tịch quang đã chứng. Danh hiệu Phật vừa tuyên lên là đồng thời hành giả chứng nhập tam muội, đem thân phàm phu dự vào cảnh giới chư Phật. Thật không có phương pháp nào so bằng phương pháp này. Nhưng có điều đáng tiếc là trừ phi bậc thường trí thì ít ai lãnh hội và thực hành nổi. Vì vậy mà sức cảm hóa của phương pháp này có hơi hẹp. Phương pháp thứ năm là niệm quán tưởng.
Một mặt xưng danh hiệu Phật, mặt khác quán tưởng thân Phật và Bồ Tát trang nghiêm đang đứng trước mặt ta. Do tự kỷ ám thị, tưởng tượng ra các cảnh như cảnh Phật đường đưa tay thoa đầu ta, hoặc lấy áo phủ lên mình ta, hoặc như cảnh Đức Quan Âm và Đức Thế Chí đang đứng hầu hai bên Đức Phật, còn thánh chúng thì đang dây hai bên thân ta. Lại có thể quán tưởng cảnh đất vàng hồ báo của thế giới cực lạc, với lâu đài tráng lệ, lưới báo bủa văng, hoa nở chim kêu, đường phát ra tiếng niệm Phật, niệm Pháp, niệm Tăng, vân vân. Nếu quán tưởng này đã thành thục, thì tuy nhục thân đương ở cõi ta bà, mà thức thần đã vào chơi trên cực lạc. Hoặc nếu quán tưởng chưa chân thuần, thì nó vẫn có thể làm trợ duyên cho sự niệm Phật bằng cách giúp cho tịnh nghiệp dễ dàng thành tựu hơn. Phép tu quán tưởng này lâu ngày, càng thuần thục càng tạo được một ấn tượng rõ ràng và sâu sắc trong tầm mắt của hành giả. Đến một ngày kia khi báo thân suy tạ, trần duyên ở cõi đời này dù cám dỗ đến đâu cũng khó lôi cuốn khiến phải liên lụy. Như vậy, thắng cảnh cực lạc nhất thời đã hiển hiện ra trước mắt rồi. Phương pháp thứ 6 là niệm truy đảnh. Cũng giống như phép niệm kim cang vừa nói ở trên, nhưng giữa chữ trước và chữ sau, giữa câu trước và câu sau, đừng để xen hở. Chữ nọ bồi vào chữ kia, câu sau chồng lên câu trước, trung gian không cho dứt hở, nên gọi là truy đảnh. Truy nghĩa là đuổi theo, đảnh có nghĩa là đầu. Nhân vì chữ truy đảnh, câu câu truy đảnh một cách chặt chẽ, nên tạp niệm không cách gì xen vào được. Trong lúc niệm, do trong lòng tình tự khẩn trương, tâm và khẩu cùng lúc tiến một lần, phát sanh được chánh niệm. Oai lực của chánh niệm càng lớn thì càng lấn át tất cả, làm cho tâm tưởng vô minh tạm thời phải chìm lặng. Phương pháp niệm này có hiệu lực rất lớn, xưa nay thường được số đông các bậc tu tịnh nghiệp dùng đến. Phương pháp thứ 7 là niệm lễ bái. Đồng thời trong khi miệng niệm thì thân lại, hoặc niệm xong một câu lại một lại, hoặc bất câu miệng niệm nhiều hay ít, hãy cứ miệng niệm thì thân lại thì miệng niệm. Có niệm có lại liên tục nên khiến cho thân khẩu hợp nhất. Đồng thời trong lúc ấy nghĩ đến Phật nên cả tam nghiệp thân khẩu ý cũng tập trung, 6 căn đều thâu nhiếp. Như vậy toàn bộ thân tâm cùng hết thảy các giác quan đều quy về một mối, không còn có chỗ nào hở cho trần sự chen vào. Cũng không có một tâm niệm nào khác làm dao động tâm niệm tưởng Phật, nhớ Phật. Muốn áp dụng phương pháp này, phải đặc biệt tinh tấn. Hiệu lực của nó cũng đặc biệt lớn lao. Duy chỉ có một điều hại là lễ bái quá nhiều thì sinh nhọc sức, phí hơi thở, người yếu không làm nổi. Vậy chỉ nên kiêm dụng với các phương pháp khác, chứ không nên chuyên trì, sợ e mất sức sanh bệnh. Phương pháp thứ 8, niệm từng loạt 10 niệm số tập. Khi niệm dùng chuỗi hạt để ghi số loạt, cứ mỗi loạt 10 câu. Sự ghi số có nhiều cách, hoặc niệm 3 câu một hơi, làm như vậy 3 lần. Đến câu tiếp thì lần một hạt chấm câu, hoặc 3 câu một hơi, rồi 2 câu một hơi nữa. Như vậy 2 lần rồi lần một hạt. Như vậy là cứ mỗi khi lần một hạt chuỗi, tức là đã niệm xong 10 niệm. Phương pháp này bắt buộc tâm hành giả vừa niệm Phật lại vừa phải nhớ số câu niệm. Cho nên dù tâm không chuyên, buộc cũng phải chuyên. Nhờ có sự cưỡng bức ấy mà đối trị được các tạp niệm lăng xăng, tâm trở nên chuyên nhất.
thực là một phương pháp hay và rất thích nghi với những kẻ nào tâm niệm quá dao động. Phương pháp thứ 9, niệm đếm theo hơi thở, tức là sổ tức. Niệm như pháp truy đảnh trước kia, không kể số danh hiệu Phật niệm được nhiều hay ít, chỉ dùng hơi thở làm chừng. Bắt đầu thở ra thì niệm, cho đến khi hết hơi thở, nghĩ niệm mà hít thở vào, khi thở ra lại tiếp tục niệm như trước. Cứ 10 lần như vậy thì gọi là 10 hơi niệm. Phương pháp này sở dĩ thiết lập ra đặc biệt dành riêng cho những người quá bận rộn, tiện cho sự thực hành hàng ngày. Chẳng hạn như mỗi ngày sáng sớm ngủ dậy, sau khi rửa mặt súc miệng xong, dây về hướng Tây hoặc hướng trước Phật đài, bỏ ra 5 phút là niệm xong 10 hơi. Công việc không khó, như người tập thể thao làm những cử động hô hấp. Nếu ngày nào cũng chuyên cần như vậy thì cũng nhất định được giảng sanh. Đây là căn cứ theo đại nguyện thứ 18 của Đức Phật A-di-đà mà thiết lập phương pháp này. Các vị cổ đức nghiên cứu và tu tập phương pháp thập niệm chính là phương pháp niệm theo 10 hơi thở này. Phương pháp thứ 10 đó là niệm theo thời khóa nhất định. Điều tối kỵ nhất trong phép niệm Phật là lúc bắt đầu thì hăng hái, mà về sau lại giải đãi. Sở dĩ có sự thủy cần chung giải như vậy là vì không có tâm hằng thường. Cho nên, để giữ cho được thủy chung như nhất, ngay từ khi sơ phát tâm niệm Phật, hành giả cần phải tự vạch cho mình một thời khóa biểu nhất định. Một khi thời khóa biểu đã vạch sẵn rồi thì ngày ngày cứ y theo đó mà thực hành, tự gây cho mình một thói quen, và có như thế mới giữ được đạo tâm bất thoái. Trong buổi đầu, niệm nhiều hay ít chưa phải là điều quan trọng, vì nhiều hay ít còn tùy thuộc vào năng lực và hoàn cảnh riêng của từng cá nhân. Quan trọng là tại chỗ thường thời thực hành đều đều và chuyên nhất. Người xưa có vị mỗi ngày niệm đến 10 vạn hiệu, vị nào ít lắm cũng 5 vạn. Công dạng tu hành của họ thật là tinh tấn, dũng mãnh. Ngày nay hoàn cảnh thay đổi khác xưa rất xa, mà lực lượng của tự thân ta cũng không bằng. Vậy nên ta chăm trước hoạch định một công khóa thật với hoàn cảnh và vừa sức của ta để thực hành cho đúng mức. Sau khi đã hoạch định rồi thì dù phải gặp công việc bận rộn đến đâu cũng phải cố gắng hoàn thành công khóa. Vạn nhất vì một lẽ nào đó mà không hoàn tất được ngày ấy thì qua hôm sau phải bổ khuyết kịp thời, chớ nên để rài lần mái lửa, tạo thành cho ta một thói quen rất có hại về sau. Trong khi vạch khóa trình nên tránh hai cực đoan. Cực đoan thứ nhất là vì sự hăng hái trong buổi đầu, tự định cho mình một quá trình quá nhiều, về sau đuối sức không theo kịp, rồi dạy bỏ luôn. Cực đoan thứ hai là vì sự e ngại, về sau theo không kịp, nên dè dặt tự định cho mình một quá trình quá ít, không thấm vào đâu, rồi cũng dễ sinh ra giải đãi. Cả hai cực đoan đều đến kết quả như nhau. Cho nên trong khi quyết định khóa trình, cần phải tế nhị, chăm trước, dung hòa giữa hoàn cảnh và năng lực thế nào để thích ứng mới được lâu dài và hữu hiệu. 11. Niệm bất cứ lúc nào. Với những hành giả đã huân tập được tịnh chủng khá thành thục thì tự nhiên phát ra tiếng niệm Phật bất cứ lúc nào, cơ hồ như có một sức lực dũng mãnh nào thúc đẩy bên trong, khiến cho hành giả hằng tiến không lùi. Vì vậy mà dù công khóa đã hoàn tất, các vị này vẫn chưa cho là đủ, nên trừ ngoài giấc ngủ, bất luận ngày đêm, trong 4 oai nghi là đi, đứng, nằm, ngồi, không lúc nào, không chốn nào là không niệm Phật.
Như vậy, câu Nam Mô A Di Đà Phật không lúc nào rời khỏi miệng, lâu ngày thành tập quán. Truyện giảng sanh của người xưa còn ghi chép lại rất nhiều trường hợp giảng sanh do pháp môn niệm Phật này đem lại. Như có ông thợ rèn, tay đập búa, miệng niệm Phật. Bà làm nghề đậu hũ, tay xay đậu, miệng niệm Phật. Về sau, khi vừa dứt tiếng niệm Phật, cả hai đều được Đức Phật phóng hào quang tiếp dẫn và đều được tọa hóa giảng sanh cực lạc. Chúng ta nên lấy đó làm gương. Nếu niệm được đến trình độ ấy, thì dù có định khóa trình hay là không còn định khóa trình, không còn là vấn đề nữa. Phương pháp thứ 12 là niệm hay không niệm vẫn là niệm. Phép niệm Phật nói ở đoạn trên chỉ là sự niệm thành tiếng phát ra nơi cửa miệng, trong 4 loại quái nghi đi đứng nằm ngồi. Chữ niệm trong đoạn này là chỉ tâm niệm nhớ nghĩ đến Phật. Nói niệm hay không niệm vẫn là niệm, có nghĩa là bất kể niệm thành lời hay không, luôn luôn trong tâm vẫn tưởng nhớ đến Đức Phật, tức là vẫn có niệm Phật. Sở dĩ miệng phải niệm Phật là cốt nhắc cho tâm tưởng nhớ đến Phật. Giờ đây, dù cho khi miệng không niệm mà tâm vẫn có tưởng nhớ, như thế cứu cánh của phép trì danh niệm Phật đã đạt được rồi vậy. Nếu hành giả thực hiện được phép không niệm mà niệm, thì bất luận thời gian nào, bất luận miệng có trì danh hay không trì danh, tâm lý lúc nào cũng vẫn để vào Phật. Như vậy, tịnh niệm đã kiên cường, liên tục, không hở, lòng như rào sắt vách đồng, gió thổi cũng không lọt, ai muốn đập phá cũng không xuể. Quyết không còn một trần niệm ô nhiễm nào có thể đột nhập khiến cho tâm dao động được. Lúc ấy, phép niệm Phật tam muội tự nhiên thành tựu, quả giảng sanh không cầu mà tự đến. Người xưa có nói, niệm mà không niệm, không niệm mà niệm, tức là chỉ cho cảnh giới này vậy. Nếu như không phải là người niệm Phật đã lâu năm, và do đó công hạnh đã thuần thục, thì quyết không thực hành được pháp môn này. Hàng sơ cơ, quả thực khó mà nói theo. Cuộc đời thì đầy dẫy đau khổ. Tất cả chúng ta đều mong ước được hạnh phúc. Nhưng chừng nào mà ta còn bận tâm nhiều về sinh tử, các hoạt động của thế gian phàm tục, chúng ta sẽ chẳng bao giờ tìm thấy hạnh phúc. Vì thế gian này thì hoàn toàn không thỏa mãn và tràn đầy đau khổ. Hiểu được thực sự điều này là nhận được một cú hích hay nguồn cảm hứng đặt chúng ta đi trên hướng đúng, giống như hỏa tiễn phóng đến đích đến của nó. Đôi khi người ta buộc tội Phật giáo là bi quan, vì nói rằng cuộc sống là đau khổ. Như học giả Kwapula Rahula nổi tiếng thế giới đã chỉ ra, Phật giáo không lạc quan, cũng chẳng bi quan. Nếu có bất cứ điều gì thì đó là thực tế. Đạo Phật nhìn mọi thứ một cách khách quan. Khi thực sự nhận ra sự vô nghĩa, lúc cố gắng rút ra hạnh phúc từ thế gian, mà thế gian thì không thực, chúng ta sẽ ngừng tự khiển trách khi thất bại trong việc mong muốn một cuộc sống thanh thản, và thay vào đó đi theo con đường đến niết bàn chấm dứt đau khổ. Đó là trí tuệ của con đường và mục tiêu. Đối diện với đau khổ của thế gian phàm tục cũng là một lý do quan trọng. Nếu muốn đạt đến mục đích, chúng ta cần khởi đầu từ nơi hiện tại, chứ không phải nơi mà chúng ta nghĩ mình sẽ đến. Đó là lý do tại sao bài thuyết pháp đầu tiên của Đức Phật là về chân lý của đau khổ, tức khổ đế. Cái đầu tiên của tứ diệu đế làm trọng tâm của giáo lý. Tứ diệu đế là khổ đế, tức chân lý của đau khổ. Tập đế, tức
chân lý của nguyên nhân gây ra đau khổ. Diệt đế, tức chân lý của sự chấm dứt đau khổ, và đạo đế, tức con đường của sự chấm dứt đau khổ. Và đó là điều tại sao chúng ta nên khảo sát cuộc sống của mình một cách khách quan. Nếu cuộc sống chúng ta hầu hết là sự lộn xộn và không hạnh phúc, ta cần phải thừa nhận và biết rằng đó là bệ phóng của chúng ta nên bắt đầu khởi hành con đường. Đau khổ, diệu đế thứ nhất. Hãy xem xét sâu hơn về bản chất của đau khổ mà chúng ta phải chịu. Chúng ta hoàn toàn quen thuộc với sự đau khổ được thấy xung quanh mình. Chẳng hạn như sự chán nản, đau buồn, phiền muộn và bệnh tật. Những nỗi đau khổ phổ quát có thể nhận biết này được Đạo Phật xem là đau khổ của đau khổ, tức khổ khổ. Nếu nhìn kỹ hơn, chúng ta sẽ thấy một nỗi đau khổ khác ảnh hưởng nhẹ lên mọi hoan hỷ và thỏa mãn của mình. Sự lo lắng về mọi điều tốt phải kết thúc và thay đổi. Con cháu chúng ta sẽ trưởng thành và rời bỏ mình. Những người chúng ta thương yêu sẽ chết. Chúng ta sẽ mất đi nhan sắc và sinh lực. Không chỉ mọi điều tốt bị chấm dứt, mà chúng còn có thể chuyển ngược và trở thành nguồn đau khổ. Vậy, việc đầu tư tài chánh đem lại ung bướu cho chúng ta. Hút thuốc lá đem lại ung thư phổi. Điều này gọi là đau khổ phát sinh do thay đổi, tức hoại khổ. Thậm chí, ở một bình diện sâu hơn là sự đau khổ tràn khắp, tức hành khổ. Loại đau khổ này vốn có sẵn trong 5 uẩn, tức 5 thành phần của sự hiện hữu cá nhân con người, bao gồm sắc, thọ, tưởng, hành và thức. Trong đó, không có gì được thỏa mãn thực sự. Theo lời nói nổi tiếng của Đức Phật, mọi sự được hợp thành là đối tượng cho sự thay đổi và hoại diệt. Sự vật được hợp thành là những gì xuất hiện từ nguyên nhân và điều kiện. Chúng được tạo ra bởi những nguyên nhân và điều kiện. Những nghiệp không lành mạnh của khái niệm nhị nguyên và cảm xúc phiền não được điều kiện hóa và điều khiển bởi đau khổ. Sự đau khổ tràn khắp trong cách hoàn toàn thấm nhuần thế gian khiến chúng ta trở nên tê liệt với nó. Một phần của những lý do khiến chúng ta không nhận ra nó là không tỉnh giác về bất cứ hình ảnh nào của cuộc sống và không có gì để so sánh với chính mình. Do vậy, chúng ta hãy xem xét hoàn cảnh của mình từ viễn cảnh của chư thiên. Trong quyển sách Hành trình giác ngộ của tôi đưa ra một minh họa đơn giản. Hãy tưởng tượng chúng ta có một thân ánh sáng cầu vồng giống như những sinh linh trong cõi trời. Nó là một thân ánh sáng phi vật chất cho chúng ta bay bất cứ lúc nào khắp hư không. Không có bóng tối quanh chúng ta và không cần ánh sáng của mặt trăng hay mặt trời, vì ánh sáng tỏa ra khắp khu vực quanh chúng ta. Không có áp lực hay đau đớn thân thể, vì thân chúng ta là phi vật chất, vô hình và bất hoại. Chúng ta hưởng thụ đó trong nhiều năm. Rồi một ngày nào đó, thân ánh sáng này đột nhiên thay đổi thành một thân bằng xương, thịt và máu, được che phủ bằng một túi da và đầy dẫy mọi loại uế trượt. Chúng ta không thể di chuyển ngoại trừ việc đi bằng 2 chân từng bước một. Chúng ta không thể thấy bất cứ gì nếu không có một nguồn ánh sáng. Chúng ta có thể dễ dàng bị va chạm, vỡ ra từng mảnh, bị xuyên thủng hay bị cắt rời, không bao giờ lành lặn hay đi lại được, nếu không luôn cẩn trọng trông chừng, tránh né và vượt qua mọi thứ. Điều này sẽ là một dạng quá mức đau khổ. Lẽ dĩ nhiên, hạnh phúc của chư thiên không thể so sánh với hạnh phúc của trạng thái tối thượng. Vì họ vẫn hiện hữu trong luân hồi, chư thiên chắc chắn phải đau khổ. Khi thiện nghiệp của họ sụp đổ, họ chết trong nỗi lo sợ khủng khiếp,
vì cảm thấy tương lai đau khổ đang chờ đợi họ trong lần tái sanh kế tiếp vào một trong những cõi thấp. Chúng ta phải nhớ, Đạo Phật dạy rằng tất cả chúng sanh trong thực tánh của họ đều có Phật tánh. Tánh giác ngộ đó là mục tiêu để nhận ra qua nhiều loại rèn luyện khác nhau như thiền định. Nhưng với đa số chúng ta, Phật tánh đó bị che phủ bởi nghiệp hỗn loạn, bám chặt vào sự chấp ngã và làm trầm trọng thêm bằng những cảm xúc phiền não. Như một kết quả, chúng ta rơi vào những cơn ác mộng lừa gạt của nhầm lẫn và đau khổ, bị sa lầy, lang thang không ngưng nghỉ trong 6 cõi, như một bàn xoay gốm quay liên miên. Đức Phật nói, do vô minh, tham lam và thích hợp, trong cõi trời, người và 3 cõi thấp. 3 cõi thấp là địa ngục, ngạ quỷ và súc sanh. 5 cõi. Một số bản văn nói 5 cõi thay vì 6 cõi, vì tính chư thiên và Atula là một cõi. Chúng sanh quay tròn một cách điên rồ, giống như bàn xoay gốm quay tròn. Như một con ong bay vòng quanh một căn phòng đóng kín, chúng ta sẽ bị tái sanh vào những cõi khác nhau, tùy thuộc đặc tính ưu thế của thói quen nghiệp cho đến thời điểm đó. 1. Nếu tâm chúng ta bị sự căm thù và tức giận thâm nhập, thì vào lúc chết, nhận thức của chúng ta sẽ xuất hiện trong thân tướng tái sanh ở địa ngục, bị thiêu đốt và lạnh cống, đau khổ và phiền muộn, bị áp bức và gây hấn. Những đặc tính của cõi địa ngục sẽ thành cuộc sống của chúng ta. 2. Nếu chúng ta keo kiệt và bủn xỉn, thì sau khi chết sẽ nhận thức chính mình bị sinh vào chỗ nghèo khổ, bị hành hạ bởi đói, khát và thiếu thốn cả ngày lẫn đêm, là những đặc tính của cõi ngạ quỷ. 3. Nếu tâm thức và hành động của chúng ta bị vô minh và ngu đần thấm nhập, chúng ta sẽ nhận biết mình bị đọa vào cõi súc vật và côn trùng. Chúng ta sẽ bị đau khổ vì náo loạn, hành hạ, nô lệ và bị giết thịt, là kinh nghiệm của cõi súc sanh. 4. Nếu đầy dẫy ghen tị, chúng ta sẽ nhận biết mình bị tái sanh vào cõi của những sinh linh hay gây chiến, hay bán thần Atula, ở đó bị thúc đẩy bởi sự sợ hãi và kẻ thù. Chúng ta sẽ luôn bị lôi kéo vào những mưu đồ và giao chiến. 5. Nếu kiêu ngạo ghi dấu vào tư tưởng và hành vi, thì vào lúc chết, chúng ta nhận biết sẽ xuất hiện như chư thiên ở cõi thiên đường. Ở đó, chúng ta sẽ lãng phí thời gian trong những sự giải trí đầy vui thích cho đến khi chết và bị đọa vào những cõi thấp. 6. Nếu tâm thức và hành động chúng ta được đặc tính hóa bằng tham dục và bám luyến, chúng ta sẽ tái sinh thành người. Mặc dù có người cống hiến cơ hội tốt nhất cho tiến bộ tâm linh, thậm chí nếu được sinh làm người, chúng ta vẫn phải đối mặt với một rủi ro lớn khi có thể bị lạc đường và có nguy cơ rơi vào cõi thấp hơn. Không thể nào biết được liệu chúng ta có tràn ngập ganh tị và thù ghét, nên làm những điều tồi tệ để phản ứng lại những va chạm và bầm dập trong cuộc sống. Ngoài ra, sự tái sanh làm người thì đầy dẫy những đấu tranh. Không có gì bảo đảm rằng chúng ta sẽ có năng lượng để thực hành hoạt động tâm linh. Hãy suy nghĩ kỹ những tranh đấu chúng ta đối mặt từ lúc sinh đến lúc chết. Trước tiên, chúng ta được sinh ra và đi qua tuổi vị thành niên. Kế tiếp, nếu may mắn, chúng ta sử dụng khoảng 20 năm kế tiếp để đi học. Sau đó, dành hết những phẩm chất tốt nhất của mình để lập gia đình và dùng phần lớn thời gian lúc thức để kiếm sống. Trước khi chúng ta kịp biết gì, việc về hưu đánh một cú và tuổi già tấn công bất ngờ. Chẳng bao lâu sau, việc đi lại, ngủ nghỉ và chăm sóc cho chính bản thân sẽ trở nên khó khăn đối với chúng ta. Các loại ốm đau bệnh tật sẽ lấp đầy cả ngày lẫn đêm với lo nghĩ, đau đớn và thèm khát.
chúng ta có thể làm tiêu tán tất cả những gì đã kiếm được và để dành suốt thời trẻ. Cuối cùng, cái chết sẽ chờ trước cửa và cuộc sống của chúng ta sẽ kết thúc. Thân xác chúng ta sẽ biến mất khỏi thế gian này mãi mãi, và những nguyên tố của thân thể sẽ hòa nhập vào trái đất. Cuối cùng, ngay cả tên chúng ta cũng sẽ biến mất khỏi ký ức của thế gian. Chỉ còn lại tâm thức di trú quanh quẩn ở những cõi chúng ta đến, trừ khi đạt được giác ngộ hay được tái sanh vào một cõi tịnh độ. Ở đó, tâm linh không bao giờ bị nuôi sụp và một ngày nào đó sẽ đạt được giải thoát. Bên trên tất cả những đấu tranh này, con người cũng phải chịu đựng 4 tình thế khó khăn suốt cuộc đời họ. Nỗi sợ hãi phải nhận những gì mình không muốn, mất đi những gì ta yêu mến, và sự đau khổ của việc không đạt được những gì mình thích và gặp phải những gì mình ghét. Sự lựa chọn lành mạnh duy nhất là hãy tự giải thoát khỏi những đau khổ này bằng việc đi qua 3 giai đoạn sau. 1. Nhận ra những quan điểm, cảm xúc và cách cư xử tiêu cực của mình. 2. Chuyển từ tiêu cực thành tích cực. 3. Chuyển hóa tích cực thành hoàn thiện. Tham vọng có thể là một phẩm tính đáng thán phục. Phương Tây nói riêng được phú cho một tâm lý tự tin đáng kinh ngạc là có thể làm được. Chúng ta phải làm việc khôn khéo với hoàn cảnh thuận lợi của mình. Nếu đang chạy đua marathon và muốn về đích một cách xấu bằng cách cố nhảy trực tiếp về đến mức mà không bắt đầu từ mức khởi hành hoặc chạy toàn bộ tuyến đường, chúng ta sẽ không được đoạt giải. Thế nên, trong lúc nhắm đến giải thưởng cuối cùng là Phật quả, chúng ta cần khởi đầu với việc trước tiên là biết được chúng ta ở đâu. Chúng ta phải nhận ra rằng cuộc sống của mình đa phần là đau khổ và tiêu cực. Do vậy, phải khẩn cấp phát sinh việc giải thoát khỏi ngục tù của sự tạo tác của chính mình. Chúng ta cần chuyển từ tiêu cực thành tích cực bằng việc rèn luyện trong con đường của quan điểm tích cực, an bình, hoan hỷ và cuối cùng phải đạt hoàn thiện và giải thoát chính mình khỏi sự lệ thuộc gây ra bởi nỗi sợ đau khổ và thèm khát hạnh phúc bằng cách đánh thức tánh giác của tâm chúng ta. Phật giáo đưa ra một cách để giải thoát chính chúng ta khỏi gốc rễ của đau khổ qua việc rèn luyện từng bước một, dẫn dắt chúng ta thẳng đến lằn ranh cuối là trạng thái toàn giác. Thế nên, Đạo Phật duy trì một quan điểm thay đổi hoàn toàn mạnh mẽ, rộng mở, khiến ngăn ngừa sự thái quá của chủ nghĩa bi quan hoặc lạc quan. Ngài Long Thọ nói, với những ai có thể rộng mở, sự rộng mở hay tánh không, sự thiếu vắng của hiện hữu trong mọi hiện tượng, trong thực tánh của nó, thì tất cả đều có thể. Tiềm năng vĩ đại của cuộc sống. Có nhiều người bản tánh tự nhiên là hiền lành, vui vẻ và thông minh. Chỉ cần sự hiện diện của họ cũng đem đến an bình và hạnh phúc cho những người xung quanh. Giả như chúng ta có thể mở ra khả năng này và tạo nỗ lực, thì sẽ không ai trong chúng ta lại không thể đánh thức được bản tánh trong tâm này. Mỗi người trong chúng ta đều sở hữu tánh giác. Phẩm tính thực sự của chúng ta là an bình, hoan hỷ và thông tuệ. Những cảm xúc tiêu cực và biểu hiện không lành mạnh chỉ là phiền não, một loại của nhiễm ô, chứ không phải Phật tánh của chúng ta. Đó là điều tại sao Phật giáo dạy chúng ta rằng cuộc sống con người là quý báu không ngờ, rằng chúng ta có thể sử dụng sự vô thường để cải thiện cuộc sống, rằng chúng ta có thể sử dụng luật nhân quả để bảo đảm một cái chết an bình và tái sinh hạnh phúc. Và tất cả chúng ta có thể đạt được toàn giác, mà điều này chỉ là việc nhận ra bản tánh vốn sẵn của mình. Chúng ta có thể kiếm được an bình, hoan hỷ và giác ngộ, không chỉ cho cuộc đời này mà còn cho những kiếp tới.
và không những cho chính mình mà còn cho vô số người khác. Sự lựa chọn tùy thuộc chúng ta. Nếu trau dồi sự tỉnh thức của an bình, hoan hỷ, có nhận thức tích cực và làm mạnh mẽ những thói quen tốt này trong dòng tâm thức mình, thì sự tỉnh thức này sẽ chuyển hóa đặc tính cuộc sống và tinh thần của chúng ta. Những hoàn cảnh bất hạnh sẽ ít có hiệu quả với chúng ta, và sức mạnh của an bình và hoan hỷ sẽ chiếm ưu thế. Nhưng nếu ngay bây giờ không tận dụng cuộc sống, thì trong tương lai chúng ta có thể rơi vào sự đau khổ của nhầm lẫn, sợ hãi và đau đớn. Để đạt được mục đích, chúng ta phải đeo đuổi con đường tâm linh. Có thể là bất kỳ con đường nào khiến phát sinh sự tỉnh thức của an bình và hoan hỷ, nới lỏng mối ràng buộc của sự bám chấp tinh thần, tịnh hóa những cảm xúc phiền não và thanh lọc ngôn từ, hành động của chúng ta. Đây là cách duy nhất thay đổi những thói quen tiêu cực thành nghiệp công đức và nhận ra trí tuệ bên trong của chúng ta. Con đường của chúng ta có thể đòi hỏi bất kỳ hoặc tất cả những thực hành sau. 1. Sự thiền định theo dõi hơi thở của chúng ta và an trụ trong tỉnh thức của hơi thở mình từ lúc này đến lúc khác, nhằm đem lại sự thanh thản cho tâm và đánh thức trí tuệ thấu suốt. 2. Trau dồi tư duy và cảm nhận về tình thương và lòng bi về người khác, áp dụng tâm bi mẫn vào thực hành nhờ phục vụ những nhu cầu của người khác mà không có bất kỳ ý định ích kỷ nào. 3. Sùng kính đến một hiện diện thiêng liêng, khiến mở rộng tâm thức và tấm lòng bao la, phá vỡ mọi buồn phiền tâm thức và những cảm xúc giới hạn. 4. Nhận thức thanh tịnh của cái thấy và chuyển hóa mọi đối tượng tinh thần thành nguồn lợi ích tích cực. 5. Suy niệm với một tâm rộng mở, sự tỉnh thức của chủ thể và khách thể hợp nhất. 6. Cố gắng thấy và cảm nhận những gì xảy ra trong cuộc sống là không thật, giống như một giấc mơ giả tạo, và được làm mạnh mẽ nhờ những khuynh hướng tinh thần của chúng ta. Đề mục cuối ở trên là một trong những khía cạnh để phân biệt của truyền thống Tây Tạng, được sử dụng trong yoga giấc mộng và những thiền định khác. Rèn luyện tâm để thấy cuộc sống như một giấc mộng, giúp nới lỏng sự ràng buộc của bám chấp và thèm khát vào cuộc sống này. Sau đó, khi những kinh nghiệm của cái chết và sau khi cái chết xảy đến trên ta, chúng ta sẽ thấy chúng là phi thực, giống như những giấc mộng, và sẽ có thể điều khiển chúng với sự thoải mái lớn hơn. Thỉnh thoảng người ta ngủ cũng kinh nghiệm một tỉnh thức tự nhiên, rằng họ đang mơ và những gì xảy ra chỉ là một giấc mộng. Đó là những cách rèn luyện chính mình để có sự tỉnh thức như vậy. Một kỹ thuật được biết là giấc mơ sáng suốt. Chúng ta có thể học hỏi để tỉnh thức với những cơn ác mộng của mình và nhận ra chúng như những giấc mơ. Bằng cách đó, làm cho sự sợ hãi hay mối đe dọa thành bất lực và chuyển chúng thành điều gì đó tích cực. Tương tự, sau lúc cần tử, khi trong bạc đô, nếu có thể nhận ra những kinh nghiệm của mình trong bạc đô là ảo ảnh, mọi kinh nghiệm sợ hãi sẽ trở nên vô hiệu, hoặc thậm chí chuyển hóa chúng thành những hiệu quả tích cực. Người ta nói rằng nếu rèn luyện trong yoga giấc mộng, chúng ta sẽ có thể nhận ra những trạng thái sau khi chết, trạng thái của bản tánh tối thượng và bạc đô hay giai đoạn chuyển tiếp là không thật và như huyễn. Cũng có nói rằng nếu chúng ta có thể nhận ra những giấc mộng của mình chỉ là giấc mộng được 7 lần, thì chúng ta sẽ có thể nhận ra bạc đô. Trong thực tế, thậm chí có một số người nói rằng những kinh nghiệm của bạc đô còn dễ thay đổi hơn những kinh nghiệm của giấc mộng. Nếu bạn có thể duy trì nhận biết của tánh sáng vào những lúc như giấc ngủ sâu, thì sẽ không khó duy trì tánh sáng của nền tảng vào lúc này. Theo Ngài Sile,
Tư duy của chúng ta là điều quan trọng nhất khi rèn luyện vào lúc gặp những giấc mơ và bạc đô. Chúng ta sẽ tạo ra một thói quen tự nhắc mình rằng mọi sự chúng ta làm hay thấy là một giấc mơ hay bạc đô, một trạng thái trung gian. Nếu suy niệm sâu xa trên chân lý này, chúng ta sẽ chắc chắn đối phó thành công với bạc đô sau khi chết. Để thành công trong rèn luyện của chúng ta cho lúc sắp chết và sau khi chết, Mahayana tức Đại Thừa, một trong những học phái lớn của Phật giáo, chỉ cho chúng ta trước tiên phải tìm một vị thầy thông tuệ, đáng tin cậy. Sau đó phải học hỏi những giáo lý các ngài đã ban cho ta. Chúng ta nên phân tích thông suốt những gì đã học và làm mạnh mẽ những kinh nghiệm trí tuệ của giáo lý qua thiền định. Chúng ta phải mở rộng tâm thức và tấm lòng đến tất cả chúng sanh, cảm nhận họ như mẹ của mình, người đã cho chúng ta cuộc sống và chăm sóc khi ta còn nhỏ và vô dụng, ăn bám vào bà. Chúng ta nên gặp gỡ chúng sanh với một thái độ thanh thản, bi mẫn, từ ái và hoan hỷ. Chúng ta phải rèn luyện trong 6 ba la mật, tức 6 hoàn thiện, gồm bố thí, trì giới, nhẫn nhục, tinh tấn, thiền định và trí tuệ nhận biết chân lý như nó là. Do đó, Ngài Zigme Limpa khai thị: trong lộ trình của cuộc sống, cầu mong con đạt được một cuộc sống tâm linh, làm vui lòng những vị thầy tâm linh, dựa trên trí tuệ của học hỏi, phân tích, thiền định và rèn luyện trong sự từ bỏ, quan điểm giác ngộ và 6 hoàn thiện. Giáo lý Đại Viên Mãn chỉ cho chúng ta biết rằng những gì làm sau khi chết là điều quan trọng. Khi gặp gỡ bản tánh quang minh và cái thấy quang minh hiện diện tự nhiên khởi lên trong lộ trình của bản tánh tối thượng. Để biết phải làm những gì, chúng ta phải thiền định mạnh mẽ trong chính kiếp này. Trước tiên phải hiểu giáo lý về thật tánh của tâm mình. Chúng ta phải duy trì và làm mạnh những gì mình hiểu được bằng việc thiền định về nó. Sau đó, khi nhận ra thật tánh của mình, chúng ta sẽ nhận biết mọi sự xuất hiện trước mắt mình. Bất cứ những gì khởi lên trong tâm thức đều là sự hiện diện và biểu hiện của cùng một thật tánh. Do vậy, Ngài Longchen Rabjam khai thị: cuộc sống trôi qua trong chính khoảnh khắc hiện tại này. Chúng ta phải xác định sự nhận biết của trí tuệ của tánh giác nội tại mình như pháp thân. Sau đó, duy trì năng lực thiền định tự nhiên trong trạng thái trong sáng từ nó. Nên mọi hiện tượng xuất hiện đều là năng lượng của trí tuệ hiện diện tự nhiên. Chúng ta có cơ hội đáng ngạc nhiên trong đời này nếu theo đuổi con đường tâm linh đúng đắn để đạt thành tựu cao và nhận ra thực tánh của mình là Phật quả. Chúng ta cũng có cơ hội kỳ diệu để chuyển tâm thức mình đến một cõi tịnh độ nếu có lòng sùng mộ chư Phật và cõi tịnh độ, như của Đức Phật Vô Lượng Quang và cõi tịnh độ Cực Lạc. Nó cũng có thể là vị Phật và tịnh độ khác như Tara và tịnh độ của Ngài. Nhờ rèn luyện trong sự thiền định vô hoa, sự chuyển di tâm thức, chúng ta có thể trực tiếp tái sanh vào cõi tịnh độ. Bằng cách đó, không cần phải đi qua những giai đoạn khác nhau của lộ trình cận tử. Ngoài ra, những thiền giả khác có thể thực hiện phô qua cho chúng ta trong lúc mình. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Cảm ơn quý Phật tử và quý khán thính giả đã dành thời gian theo dõi chương trình này của chúng tôi. Nếu thấy hay và ý nghĩa, quý vị có thể góp ý, trao đổi và chia sẻ nội dung này đến với những người mà mình quan tâm. Hẹn gặp lại trong các chương trình sau. Thân ái chào tạm biệt.